Ukraine tuyên bố dùng cú đấm thép chọc thủng phòng tuyến Nga. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov tuyên bố các xe tăng mới do NATO cung cấp sẽ là cú đấm thép trong cuộc phản công của Kiev chống lại lực lượng Nga. Chúng tôi cần một liên minh xe tăng với các xe tăng chủ lực của các nước NATO để phản công. Tức là chúng tôi sẽ sử dụng chúng như một cú đấm thép để chọc thủng tuyến phòng thủ của họ, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov nói trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Ba Lan hôm 32. Ông Reznikov cho rằng, để ngăn chặn một cuộc tấn công mới của Nga ở miền Nam và miền Đông Ukraine, lực lượng vũ trang Ukraine sẽ chủ yếu sử dụng pháo 155mm cùng các loại vũ khí khác. Đó là lý do hôm nay chúng tôi nói rằng ưu tiên trên chiến trường vẫn là pháo 155mm và đạn cho khí tài này, ông Zeni nói thêm. Đại sứ Ukraine tại Pháp Vaom Mechen ngày 27 tháng 1 xác nhận, cho đến nay các nước đã cam kết viện trợ 321 xe tăng cho Ukraine. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng, hiện giờ, nước này cần khoảng 300 đến 500 xe tăng. Chính phủ Đức ngày 3 tháng 2 thông báo nước này đã cấp phép cho các hãng sản xuất gửi xe tăng chiến đấu Leopard 1 tới Ukraine. Tôi có thể xác nhận rằng giấy phép xuất khẩu đã được cấp, phát ngôn viên của chính phủ Đức, Stefan Heber, tuyên bố. Tuy nhiên, ông từ chối bình luận về số lượng xe tăng sẽ được xuất khẩu. Người phát ngôn lực lượng vũ trang Đức Ankolat cho biết, Leopard 1 đã được đưa vào sử dụng từ những năm 1960, mặc dù Leopard 1 lép vế hơn mẫu xe tăng Leopard 2 về hỏa lực, song giới chức Đức cho rằng Leopard 1 vẫn có thể đối đầu với xe tăng của Nga trên chiến trường. Đức tháng trước xác nhận sẽ chuyển giao 14 xe tăng Leopard 2 từ kho dự trữ của Đức và sẽ ủy quyền cho các quốc gia khác cấp xe tăng do Đức sản xuất cho Ukraine. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius, các xe tăng đầu tiên có thể được chuyển đến Ukraine trong khoảng 3 đến 4 tháng tới. Đại sứ Nga tại Đức Sergei Nechayev chỉ trích quyết định cấp xe tăng của Đức cho Ukraine là hành động cực kỳ nguy hiểm vì đưa xung đột lên một cấp độ đối đầu mới. Bộ trưởng Nội vụ Nga Vladimir Lose cảnh báo, các xe tăng Leopard hiện đại do Đức cấp cho Ukraine sẽ bị đốt cháy tương tự các xe tăng tiền nhiệm Tiger và Panther, những khí tài từng bị phá hủy trong chiến tranh thế giới thứ hai. Ba Lan và một số nước châu Âu đồng loạt cam kết viện trợ xe tăng cho Ukraine sau khi Đức bật đèn xanh cho phép quốc gia khác tái xuất khẩu Leopard 2 tới Ukraine. Mỹ cũng nhất trí gửi 31 xe tăng chiến đấu chủ lực M1 Abrams cho Kiev sau thời gian dài do dự. Trong khi vẫn còn nhiều hoài nghi việc xe tăng có thể làm thay đổi cục diện xung đột Nga-Ukraine, giới quan sát nhận định, những cam kết của phương Tây có ý nghĩa biểu tượng về sự đoàn kết của các nước này trong cuộc đối đầu Nga. Nó là tín hiệu cho thấy phương Tây đang có thay đổi lớn trong chính sách viện trợ Ukraine, gạt bỏ một số lo ngại trước kia.